sao tình yêu mất. Con đi. Ê. Bố quá đáng. Đi cẩn thận bạn nhé. Nhìn từ đây xuống cái làng đẹp thật đấy nhỉ mẹ. Xa xa thì cũng đẹp thật đấy. Nhà mình ở phía kia. Thank you.
cầm con ra này. Thơm nhỉ? Ngon lắm nè. Nó chín tại bổng luôn rồi ngon. Giữ cho mẹ nè. Lấy lên từ ghen thì mẹ lên đó. Không được, không được. Không được rồi. Vừa mới vừa luôn. Mẹ đợi con lấy quả này đã. Ừ, con lấy quả gì đấy? Quả lấy một hai quả được nhé. Vâng, con lấy một quả thôi. Đi thôi mẹ ơi. Lấy mấy? Cây này cứ sai nhiều quá mẹ. Lấy mấy quả chanh. Đi, được rồi con. Mở cửa nha. Mày có thấy tao không? Ừ? Hôm nay chắc bán lợn rồi, không thấy đun bếp rồi. Nhớ tao không? Ừ? Đói lắm à?
nhanh khi ông về. Cho vào túi đi. Đi tìm câu với câu đi. Đây, cho gì cho ăn được? Lá chuối đi mẹ. Nên là lấy lá chuối về mồi cho nó. Con ơi, mày đây tìm con giun để câu nè. Con có thể đến đi. Đây. Có run đâu. Con này vào đây. Có run đâu mẹ ơi. Mẹ đang đào xem có thấy không? Đây này con ơi, con run đây này. Được chưa con ơi? Được rồi mẹ. Đi.
cái mắt nó ra. Được rồi. Cầm chắc cái gì? Thì nó rơi bà rơi chứ. Đi dây đi. Luôn đó bạn. Hơi già cuộc đời vẫn đẹp sao, tình yêu vẫn đẹp sao. Giờ đến trưa đến là nhà nhà xa thế. Chuối chuối nhà mình ai phải chặt nha, có người trộm nhà mình ơi. Quần áo quên nhỉ. Nhất phải có người đây. Ở đâu? Mày đâu? Chúng mày đâu? Chúng mày đâu? À, đây à? Đấy. Chúng mày à? Ơi, đứng bay thả cá cho biết sao. Mày câu cá đây nè. Lời tao không phải nhà đấy nè. Câu cá. Thả cá cho bố mày đi. Không. Để bố thì bố mà ăn đi. Không, con phải cho ai cho nó ăn ngày nào. Hả? Trước con ở đây con cũng nuôi mà. Lấy cá đi. Để cho con một con không được à? Mày lấy gì nhiều? Để cho con một con không được à? Đánh thì chết luôn kìa. Để cho con một
ôi cá đã mua rồi. Con phải lấy con này để ăn. Thả cá ở đây. Không. Chưa con cũng nuôi mà. Để cho con không được à? Không được à? Hả? Ừ, mày nhá. Con này phải làm cho bọn mày chơi đi. Con một con đi. Này. Bố quá đáng rồi thôi. Cho con một con không được à? Không. Con phải lấy con này về ăn. Ừ. Sao đừng lên lấy nhá đấy. Nhớ nhé, người ta pha cho mày đấy, về đấy, về cút, cút về, cút về, về, con này về đi, này câu này, lấy một con cá biết sử dụng, con lên nhanh lên. Tối rồi. Về đi con ơi.